Cô Ngọc Thảo xin chào các em học sinh lớp 7A3. Và hôm nay cô xin mời các em sẽ cùng đến với bài đọc nhạc số 5. Các em thân mến, khi xem video, các em hãy lắng nghe, cảm nhận và đọc theo giai điệu của bài đọc nhạc số 5 nhé. Các em lưu ý, cuối video là các câu hỏi trắc nghiệm liên quan đến nội dung tìm hiểu bài đọc nhạc số 5. Các em hãy đọc thật kỹ các câu hỏi và trả lời thật chính xác. Và sau đây, cô xin mời các em cùng nghe bài đọc nhạc số 5.